Hi, xin chào tất cả các bạn đã trở lại với channel của mình. Thì hôm nay mình sẽ làm một cái video giới thiệu cho các bạn một loại slime mà mình mới làm từ tối hôm qua. Slime này rất là đẹp luôn nha. Nó có kim tuyến ngôi sao. Nó có 3 loại kim tuyến. Kim tuyến ngôi sao, kim tuyến trái tim, và các bạn thấy màu cam cam ở giữa đây không? Đó là kim tuyến nhỏ này nè. Ở đây thì mình có 4 loại kim tuyến ngôi sao: màu xanh dương, màu xanh lá, màu bạc và màu vàng dạ quang. Tiếp theo là kim tuyến trái tim. Kim tuyến trái tim. Tiếp theo là một con thú dài. Nếu như các bạn để ý, ở đây có cái con thú này. Đây. Ở trong nó có cái sticker. Ok, bây giờ mình sẽ chọn nha. Đây các bạn. Đây. Hồi nó bị dính cái kim tuyến trái tim lên rồi nè. Nó rất là mềm. Đó, dính lên này. Nó cực kỳ mềm luôn. Mà nó kiểu như dạng như nó xốp á. Mình không biết tại sao cứ ống như thế là nó kim tuyến nó cứ xuống, nó mất tiêu kim tuyến rồi. Cái bạn rất là dẻo luôn. Mình sẽ lấy cái này ra. Mình cũng không dám cho kim tuyến quá nhiều bởi vì nó sẽ dính tay. Khi mà chơi nó sẽ dính vào tay. Nhưng mà cái này nó không có bị dính. Slime nó dính á, nó hơi dính cho nên là nó sẽ dính cái kim tuyến vào sao lại, không cho nó dính vào tay mình. Wow. Ok. Và video giới thiệu slime kim tuyến hồng của mình tới đây cũng là kết thúc rồi. Nếu các bạn thấy hay thì đừng quên like, share và subscribe cho mình nha. Bye bye.